Xin chào cả nhà, hôm nay thì chúng ta sẽ bắt đầu với một cái bài rất là quan trọng, đó là chúng ta làm về chủ đề về đồ ăn. Và hôm nay mình sẽ đưa cho các bạn đến một cái ngành nghề và một món ăn mà cũng đã có rất nhiều bạn trẻ thích, đó là bánh pizza. Và các bạn lưu ý rằng là qua cái bài này thì mình sẽ ôn lại cho các bạn rất nhiều kiến thức, là một bài tổng hợp trong cái giá trị là chúng ta đã đi qua được bài 1, bài 2, bài 3 và bài 4 với những tiêu chí vùng tròn, với những tiêu chí về pen và với những tiêu chí về sắc độ. Và tất nhiên hôm nay thì mình sẽ kèm thêm cho các bạn một số cái hiệu ứng nó rất là đơn giản, nhưng nó sẽ giúp ích cho cái việc mà làm thiết kế của chúng ta nó tốt hơn. Ok, hôm nay thì chúng ta sẽ bắt đầu luôn. Các bạn nhớ một điều rằng là khi vào thiết kế thì chúng ta sẽ phải chọn cho chúng ta một cái khổ giấy rất là quan trọng. Nên mình sẽ tạo ra khổ giấy bằng New File. Sau khi ấn vào New File xong thì các bạn hãy chọn cho mình một cái đơn vị. Ví dụ mình sẽ để là 1200. Và tất nhiên là cái chiều này thì mình sẽ để là 600. Và tiếp theo nữa thì mình sẽ để là 150, và tất nhiên là mình sẽ kiểm tra toàn bộ từ trên xuống dưới. Các bạn sẽ nhìn thấy rằng ở đây mình đang để là pixel. Và tiếp theo mình sẽ đang để cho nó là ở dưới dạng đó là khổ giấy nằm ngang. Và tiếp theo nữa là hệ thống màu của chúng ta đang dùng là RGB để chúng ta kiểm tra lại toàn bộ từ trên xuống dưới với chế độ 8 bit và background là màu white. Các bạn nhìn này chưa? Ok, sau khi đã làm xong được cái điều đấy thì bây giờ chúng ta sẽ đi vào cái phần thứ hai, đó là chúng ta ấn vào Grid, là tự khắc là nó sẽ tạo ra khổ giấy như bình thường. Và các bạn lưu ý cho tôi là tôi đã tạo xong khổ giấy, được chưa? Khổ giấy này các bạn có thể thiết kế cho website, các bạn có thể thiết kế trên fanpage cũng có thể được. Ok, và bắt đầu thì khi mà mình vào thì cái công việc đầu tiên là mình sẽ đi nhắc lại cho các bạn một vài cái yếu tố là khi làm về thiết kế chúng ta cần phải chuẩn bị những cái tư liệu rất là quan trọng. Và tư liệu thì để làm gì ạ? Để chúng ta thiết kế, và đây là chúng ta đang giả lập giống như một khách hàng người ta cung cấp cho mình. Đây, hôm nay mình sẽ làm về chủ đề bánh pizza. Ở đây nó sẽ có nội dung về có người mẫu. Thứ hai, có nguồn ảnh tư liệu của chúng ta là đây, những cái ảnh tư liệu của chúng ta đây. Đấy nhá, có rất nhiều những ảnh tư liệu cho chúng ta. Và tiếp theo nữa là chúng ta sẽ có phông chữ để dành cho cái việc mà đánh những cái nội dung content, và đây là nội dung khách hàng gửi cho chúng ta. Và sau đó thì có logo nhá. Thì các bạn nhớ một điều rằng là sau khi các bạn học xong thì các bạn cũng sẽ phải cố gắng đi tìm cho tôi những cái tiêu chí của những cái hình ảnh như này để chúng ta có thể thiết kế một cách chuẩn xác nhất nha. Rồi, tiếp theo bây giờ thì việc chúng ta là gì ạ? Chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng là Ctrl. Sau khi Ctrl xong thì mình sẽ chọn ra bánh pizza và mình sẽ chọn vào một cái hình ảnh của hai bạn thanh niên, và tất nhiên là ấn Open rồi, đúng không ạ? Và tiếp theo nữa là cái việc đơn giản của chúng ta là nhắc lại từ bài hôm trước là chúng ta muốn đưa một cái hình ảnh sang thì chúng ta ấn vào Ctrl A. Bước 2 là Ctrl C. Sau đó thì các bạn sẽ sang file thiết kế của tôi và ấn vào Ctrl V, được chưa? Sau khi đã làm xong được tiêu chí này thì các bạn ấn vào Ctrl T cho tôi, và lúc này chúng ta thu nhỏ đối tượng lại. Chúng ta thu nhỏ đối tượng lại nhé. Và tất nhiên là trong quy tắc này thì tôi sẽ thu nhỏ lại, thu nhỏ lại. Và miễn sao cái ảnh của chúng ta chiều cao của cái ảnh bằng chiều cao của thiết kế là ok rồi. Và chúng ta có thể đặt, đây là một trong những cái khu vực mà chúng ta có thể đặt được không ạ? Và lúc này thì chúng ta sẽ đưa ra vị trí là có thể là sang trái một tí để cho nó cái phạm vi diện tích của chúng ta nó kỹ hơn. Nhìn thấy không ạ? Đó. Sau khi đã làm xong đây thì bạn ấn Enter cho tôi, thì cái thiết kế của chúng ta đã, hình ảnh chúng ta đặt bên tay phải, và cái nội dung sau này text thì tôi sẽ đặt bên tay trái cho các bạn. Enter nhé, các bạn nhớ nhé. Và sau khi làm xong cái này thì các bạn nhớ cho tôi một điều rằng là lúc này chúng ta sẽ bật cái bảng F7 lên để xem là layer đầu tiên là background là màu trắng, và layer thứ hai là layer ảnh của cô gái và chàng trai. Các bạn sẽ phải rất là rõ trong cái việc này chứ không phải là chúng ta cứ nhập nhèm được. Rồi, phần thứ hai chúng ta sẽ chọn một cái vùng chọn rất quen thuộc, đó là vùng chọn hình tròn. Và bố cục, tại sao tôi chọn hình tròn? Bởi vì logo nó khá gần với hình tròn. Và tôi nghĩ rằng là cái này bố cục hình tròn này tốt hơn so với bố cục đường thẳng. Lúc này các bạn giữ Shift cho tôi và bạn kéo vào đây cho tôi. Ok, và sau khi mà các bạn kéo vào đây, kéo đây. Các bạn nhìn chưa? Và sau khi kéo xong thì với cái tỷ lệ nó cắt một cái hình khá là đẹp mắt rồi, thì bạn có thể dừng lại và bạn có thể làm tiếp, hoặc bạn có thể đặt một cái giá trị là bạn có thể kéo vào đây. Bạn có thể kéo như này. Đấy nhá. Nó sẽ có rất nhiều những cái phạm trù để cho các bạn lựa chọn. Chúng ta muốn sang trái hay sang phải, muốn lên trên hay xuống dưới hay là như thế nào đó thì đều là chúng ta đều làm được hết. Nhớ nhá. Các bạn sẽ đặt vào vị trí cho tôi. Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong các bạn lập ra một layer mới và đổi cho tôi tạm thời một cái màu. Cái màu lúc này thì chúng ta dùng lệnh là Anden. Anden là đổ màu phía trên. Các bạn nhớ nhé, ấn chặt phím ALT.
trên bàn phím và ấn nút Delete thì lúc này chúng ta sẽ đổi được màu. Và tất nhiên là sau khi đổi màu xong thì các bạn nhớ cho tôi một điều là khi đến đoạn này các bạn sẽ phải dứt lại bằng Ctrl D cho tôi, thì lúc này cái khung hình chúng ta đã thực hiện xong cái thiết kế của chúng ta rồi. Lúc này thì các bạn nhớ cho tôi là cái ảnh muốn chui vào hình thì ảnh phải nằm trên, nên là tôi sẽ ấn vào Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay phải thì cái ảnh nó nằm trên. Và cái khung hình của chúng ta đang nằm dưới. Các bạn sẽ nhìn này 1, 2 rất là rõ ràng, background màu trắng. Sau đó thì tôi sẽ có cái ảnh, và muốn ảnh chui vào thì người ta dùng lệnh là Ctrl Alt G. Ctrl Alt G hay tương ứng với lệnh phím Alt là các bạn chỉ vào đây tự khắc nó sẽ chui vào thôi. Nó rất là đơn giản nha. Và để muốn tạo ra một sự khác biệt cho cái việc thiết kế của các bạn thì tôi sẽ làm cho cái tay của người đàn ông này nó sẽ tròn ra ngoài để nó có cảm giác nó khác lạ hơn một tí, được không ạ? Thì lúc này chúng ta sẽ có một cái dùng thủ pháp, và cái thủ pháp này bạn sẽ bắt gặp ở rất nhiều nơi khi làm về thiết kế, như là tủ máy giặt, chúng ta tủ lạnh, tivi, ví dụ thỉnh thoảng có một cầu thủ đá quả bóng chân thò ra ngoài đó thì chúng ta có thể dùng cái phương pháp trong này. Thực ra bản chất nó là cái gì thì lúc này chúng ta sẽ phải, để làm được điều đó chúng ta sẽ nhân bản cái ảnh cô gái chàng trai ra. Và tất nhiên là ảnh nhân bản cô gái chàng trai ra thì các bạn sẽ nhìn thấy là đây là cái ảnh phía trên và đây là ảnh phía dưới, thì tắt mắt nó sẽ chui về như này, được chưa? Và hai ảnh đấy trùng nhau nhé, các bạn nhìn nhé, trùng nhau vị trí. Tôi sẽ giảm độ opacity của cái ảnh phía trên đi một độ cho các bạn dễ nhìn được. Đó, các bạn có nhìn không ạ? Sẽ nhìn được là cái phần mà thò ra bên ngoài của chúng ta nó muốn thò bao nhiêu phần trăm hay thò như thế nào đó, thì các bạn sẽ làm cho tôi một cái thao tác rất là quan trọng, chúng ta phóng to. Lúc này thì các bạn sẽ chọn cho tôi cái việc như sau, là các bạn sẽ dùng cái công cụ pen, và pen của chúng ta nhớ một điều rằng là chúng ta phải chọn là đường path, không phải là chọn đường shape nhá. Bởi vì path thì chúng ta sẽ vẽ ra đường path, sau này chúng ta muốn biến thành vùng chọn. Còn shape là vẽ là màu luôn, nhớ nhé, chúng ta sẽ tích vào đây một điểm. Chúng ta sẽ tích vào đây một điểm. Ok, và sau đó thì các bạn giữ phím Alt cho tôi, tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm. Rồi, tiếp theo chúng ta cứ lần lượt tuần tự kéo theo chiều đường cong. Các bạn nhớ một điều rằng cắt có thể vùng chọn, cắt có thể như này, nhưng mà pen thì cắt nó rất là sắc nét, nên là tôi sẽ chọn phương pháp là pen. Và chúng ta mới chỉ học về pen thôi, nên là chúng ta sẽ tập trung cái việc pen thì nó sẽ tốt hơn cho các bạn nha. Đó. Thì các bạn sẽ nhìn đây, tôi sẽ bẻ cong cái đoạn này. Giữ phím Ctrl kéo vào đây và tôi cứ bẻ cong lên đây. Tôi sẽ bẻ cong lên đây và tôi sẽ bẻ cong lên đây. Đấy, sau khi đã làm xong rồi tôi sẽ ấn vào đây, tôi sẽ ấn vào đây, tôi ấn vào đây. Thì các bạn nhớ một điều rằng sau khi tôi đã làm xong thì tôi ấn vào Ctrl Enter. Và sau khi ấn vào Ctrl Enter xong thì các bạn cũng có một cái phương pháp cho các bạn nhìn này. Lúc này tôi sẽ để cái này về 100%. Nếu tôi ấn vào Ctrl G thì nó sẽ nhân bản mỗi cái phần tay chỗ này thôi của cái ảnh này. Thì chúng ta sẽ ấn vào Ctrl G nhé. Đó. Và sau khi Ctrl G thì tôi tắt mắt cho các bạn xem này, nhìn này, bản thân này cái tay của chàng trai nó thò ra ngoài cho các bạn rất là dễ dàng. Và cái ảnh này tôi lại không còn giá trị nữa thì tôi sẽ bỏ đi. Đây, bản chất là sau khi Ctrl G thì chỗ này nó có một phần nó khớp lại với cái phần này với nhau. Nên là chính vậy các bạn có cảm giác là tay đồng chí này sẽ thò ra ngoài thôi. Rất là đơn giản như vậy thôi. Ok, và lúc này thì cái ảnh không cần nữa thì các bạn ấn vào Delete giúp tôi. Thì lúc này tôi đã hoàn thiện là bước số 1, đó là đặt hình vào trong khung. Và tất nhiên hình đặt vào trong khung thì tôi cần phải xử lý một vài cái công đoạn như sau. Ví dụ, các bạn sẽ nhìn thấy cái đoạn này tôi sẽ phải cần làm cho nó thêm một chút bóng. Hoặc là nếu mà chúng ta sẽ chọn ở pen, chúng ta sẽ tích vào đây một điểm. Chúng ta sẽ tích vào đây một điểm, chúng ta sẽ tích vào đây một điểm. Được không ạ? Và sau khi đã làm xong này thì tôi ấn vào Ctrl Enter thì cái miếng này của chúng ta nó sẽ phải nằm dưới của tay áo. Nhìn chỗ tay áo chỗ này chưa? Chúng ta sẽ lập ra một layer mới. Lúc này ảnh chui vào khung, tay áo ở phía trên, còn đây là phần bóng, nên là các bạn sẽ lập ra một layer mới giúp tôi. Sau đó để các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu, ví dụ tôi chọn là tông màu đó là có thể là đỏ như thế này. Và sau đó thì tôi sẽ đổi màu bằng Alt Delete thì các bạn sẽ nhìn thấy cái bóng của tôi như này. Cái bóng của đối tượng của chúng ta đang gặp một vấn đề như sau, đó là nó khá là đậm. Và chính vì sự đậm nên nó sẽ không đúng như cái bóng mà chúng ta mong muốn. Nên nguyên tắc của bóng giống như bài trước chúng ta đã vừa làm xong, đó đã là bóng thì phải nhòe. Và đã nhòe thì phải vào filter. Và đã filter thì phải chọn là blur và Gaussian blur thì tự khắc nó sẽ nhòe ra. Và tất nhiên tôi cũng cho nhòe vừa thôi chứ cũng không cần phải nhòe quá đâu. Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong tôi ấn OK thì lúc này các bạn sẽ nhớ nhé. Cái nguyên tắc bóng của chúng ta phải là multi. Multi là nám, đậm màu và nhìn xuyên qua cái giá trị này. Lúc này các bạn sẽ nhìn thấy toàn bộ tất cả những cái này thì chúng ta sẽ phải làm sao? Chúng ta sẽ dùng công cụ pen. Chúng ta tích vào đây một điểm. Chúng ta sẽ chọn là pen nhé.
Và trong cái phần pen này các bạn sẽ tích vào đây một điểm cho tôi, tích vào đây một điểm cho tôi, tích vào đây một điểm cho tôi, tích vào đây một điểm cho tôi. Đó, và chúng ta khoanh như đây. Ctrl Enter. Và lúc này thì chúng ta làm mềm vùng chọn sau khi vẽ, Shift F6 để làm mềm nó đi, 20 30. Với phần này thì các bạn sẽ ấn vào đây xóa này, nhìn chưa? Và cái bóng này đối tượng của chúng ta nó sẽ làm sao? Nó sẽ là khá là gần với cái thiết kế của các bạn, nhìn thấy chưa? Rất là đơn giản của chúng ta đã làm xong. Bước số 2, chúng ta có thể tạo ra phương pháp tiếp theo nữa là chúng ta sẽ tạo ra một cái hình nền chuyển đổi. Nhưng có những lúc thì tôi lại không cần phải chuyển đổi thì tôi sẽ làm bằng cách nào? Tôi sẽ chọn vào pen. Lúc này các bạn sẽ tích vào đây một điểm cho tôi. Nhớ nhá, các bạn sẽ tích vào đây một điểm cho tôi. Và tiếp theo thì các bạn sẽ chọn vào cầu vai của đồng chí này, các bạn sẽ tích vào đây cho tôi một tí. Và nhớ là cái đường này thì các bạn sẽ phải là uốn theo chiều đường cong, tôi sẽ tích vào đây một điểm. Phóng to và lúc này chúng ta sẽ tích vào điểm này thứ hai, và sau khi tích vào điểm thứ hai thì các bạn giữ phím Ctrl và bẻ cong cho tôi. Và khi bẻ cong thì các bạn nhớ một điều rằng như tôi đã dạy cho các bạn rất là nhiều chiêu thức về cái việc mà tạo ra hình bẻ cong, và luôn luôn phải có to vừa và bé. Tôi sẽ tích vào đây, tôi sẽ giữ phím Ctrl, tôi kéo vào đây, tôi tích vào đây. Đó. Và sau khi đã làm xong một khá là ý rồi thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái phương pháp, đó là gì? Ấn vào Ctrl Enter. Và sau khi Ctrl Enter xong thì các bạn để ý cho tôi tiếp tục một giá trị nữa, đó là gì? Chúng ta có thể chọn một cái màu. Các bạn nhớ nhé, chúng ta có thể chọn một cái màu đỏ, chúng ta có thể chọn một cái màu xanh. Và lúc này thì các bạn để ý cho tôi là lúc này trên phương diện của chúng ta đang là chọn cái phương pháp gì ạ? Cô gái và chàng trai đang chọn một cái màu, thứ nhất là đang mặc một màu đỏ và một màu xanh. Nên các bạn có thể chọn cho tôi một cái phương pháp là tôi sẽ chọn một cái màu đỏ nhá. Nếu các bạn nhìn này, tôi lập lên một layer mới. Nhớ là chúng ta sẽ lập ra một layer mới. Và sau khi đã có layer mới xong thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng tôi sẽ chọn màu đỏ y ngắn. Tôi chỉ vào đây lấy màu của áo của chàng trai. Tôi dùng lệnh Alt Delete thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi đã có được một miếng màu đỏ. Và ở đây nó có một cái khe hở rất là chuẩn xác cho chúng ta làm chỉnh chu, cực kỳ chỉnh chu luôn. Được chưa? Rồi, tiếp theo phần này của các bạn đã xong thì bây giờ chúng ta sẽ chuột phải chọn phía dưới của chúng ta. Thì chúng ta sẽ chọn với tỷ lệ một cái miếng hình ở phía dưới là như thế nào đó thì chúng ta có thể chọn ở phương pháp là M. Chúng ta quét qua vị trí này. Sau khi đã có vị trí này xong thì các bạn có thể có những cái phương pháp để các bạn có thể làm lựa chọn cho nó. Ví dụ tôi lập ra một layer mới. Sau khi đã có layer mới xong thì tôi dùng phím Y ngắn và tôi chỉ vào đây, tôi lấy màu đậm của cái áo của cô gái, và sau đó thì tôi dùng lệnh Alt Delete thì lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình của tôi sẽ được nhạt. Hoặc các bạn có thể chọn nó nhạt hơn nếu mà các bạn thấy rằng là nó khá là đậm, được không ạ? Được chưa? Rất là nhiều cái giá trị. Nhưng nếu mà màu đỏ, màu xanh này dùng không cẩn thận thì nó rất là khó cho các bạn nhé. Các bạn nhìn này, ấn vào Ctrl D. Rồi, thế là tôi đã có được một cái giá trị về chỉnh chu cho một cái khung rất là chuẩn xác nhé. Làm phải cực kỳ chuẩn xác trong phần này, được chưa? Ok, và lúc này thì các bạn sẽ nhớ là trong cái hình thiết kế của chúng ta thì chúng ta có thể tự tạo ra những cái hình tròn, rồi có thể là như thế này, các bạn có thể vẽ ra, hoặc là các bạn có thể làm những cái vị trí là xóa đi để nó có thể tạo ra cái độ nồi nõm hay gì đó tùy các bạn. Thì đấy là giá trị mà các bạn tự lựa chọn. Ok, được chưa? Rồi, tiếp theo, phần thứ hai của các bạn là gì? Lúc này tôi sẽ dùng một cái phương pháp nữa là tôi sẽ ấn vào F7. Như tôi đã nói cho các bạn biết là trong cái thiết kế của chúng ta nó sẽ có cái tiêu chí là tôi muốn làm bên này nó đậm, bên này nó sáng, hay là bên này nó sáng, bên này nó đậm. Thì rất là đơn giản là các bạn chỉ cần ấn vào Ctrl J nhân lên bản cho tôi ạ. Nhân bản thành hai cái lớp màu xanh. Và sau đó thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái giá trị về hòa trộn làm sáng ảnh, thì bên này nó sẽ sáng và bên này nó sẽ tối. Các bạn nhớ chưa? Ok, sau khi làm xong tôi sẽ dùng công cụ pen và tôi sẽ tích vào một điểm. Các bạn nhớ nhé. Chúng ta sẽ chọn vào công cụ pen. Chúng ta sẽ tích vào đây một điểm, chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta tích vào đây một điểm. Và tất nhiên là sau khi làm xong tôi ấn vào Ctrl Enter. Làm mềm vùng chọn sau khi vẽ bằng Shift F6. Và tất nhiên tôi chọn vào 30 và tôi xóa đi. Thì lúc này nó sẽ chỉ vào nền, phần tờ này nó sẽ tối hơn. Ok. Và cũng tương tự như vậy tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ chọn vào pen. Tôi sẽ tích vào đây một điểm, tôi sẽ tích vào đây một điểm. Và tất nhiên là sau khi làm xong tôi ấn vào Ctrl Enter nữa thì bây giờ tôi lại dùng Shift F6 lần thứ hai và tôi lại làm mềm và tôi xóa đi. Và bản chất lúc này thì nó sẽ tạo ra một cái sự chuyển động ở phần phía dưới của nền background của chúng ta, rất là đơn giản như thế này. Cũng tương tự như vậy, có những cái bạn thì người ta có thể chọn vào pen và người ta có thể tích vào đây, người ta có thể tích vào đây và tích vào đây. Và sau khi đã làm xong tôi ấn vào Ctrl Enter thì tôi sẽ dùng Shift F6 làm mềm vùng chọn sau khi vẽ, và tôi nhớ một điều rằng tôi chọn 20. Cái này thì tôi sẽ chọn vào phím V và chuột phải nhé. Các bạn nhớ như chuột phải vào chính cái layer này.
Thì layer mà vừa rồi chúng ta vừa làm nhân bản nên là vào dùng hòa trộn chưa? Ctrl G lên một độ này. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái chỗ này nó sẽ sáng lên một độ này, nhìn thấy chưa? Sáng lên một độ cho các bạn. Thì lúc này tôi đã tạo ra một cái miếng chuyển động ở phần phía dưới, nó cũng tương tự như vậy. Với cái hình phía trên này các bạn cũng tương tự như vậy nhé. Các bạn nhìn chỗ này chưa? Ctrl G là một độ và chúng ta sẽ chọn vào màu, ví dụ multi là tối. Thì tôi muốn chỗ này nó sáng hơn thì tôi chỉ cần dùng cái công cụ M. Đấy là cái giá trị mà để chúng ta hiểu nhiều chính xác, và Shift F6 nha. Lúc này chúng ta chọn 20 và xóa đi như này thì có phải là chỗ này nó sẽ tự nhiên tạo ra một cái gradient cho các bạn không ạ? Đó nhé, làm rất là chính xác. Và tiếp theo nữa là cái miếng ở dưới này của chúng ta nó là cái gì, là cái màu 6 này, các bạn nhìn chỗ này chưa? Tôi muốn chỗ này nó sẽ phải đậm lên một độ nữa thì có được không? Thì tôi sẽ chọn là pen, tôi tích vào đây một điểm. Tôi sẽ tích vào đây một điểm. Tôi sẽ bẻ cong. Tại vì cái này là tôi đang luyện sắc độ nhé, các bạn nhớ nhé. Ctrl Enter. Shift F6 là mềm vùng chọn trước khi vẽ này. Sau đó để ấn vào Ctrl G lên một độ này. Thì lúc này cái hình tôi kéo ra cho các bạn xem. Nhìn thấy cái miếng hình tôi chưa? Với cái miếng hình này các bạn nhìn nó kéo ra nha. Đây, nó trên cái này. Tôi sẽ chọn vào multi thì các bạn sẽ nhìn thấy ngay tức nó sẽ đậm hơn. Đó, nó rất là đơn giản. Và đậm tầm này được chưa? Hay là phải nhạt thêm một độ. Ví dụ chúng ta chọn vào 50%. 50% là giá trị để chúng ta sẽ lựa chọn cho nó. Được chưa? Ok. Bước số 1 tôi đã làm xong được cái phần thiết kế đầu tiên của chúng ta. Và tất nhiên lúc này thì các bạn có thể tạo ra những cái đường lượn sóng hay là gì đó. Nếu mà các bạn thấy là cảm thấy cái miếng này nó khá là ok rồi thì chúng ta có thể gom lại tất cả giá trị này với nhau. Nhìn đi chưa? Từ layer 7 này ạ. Tôi ấn vào Ctrl E được không? Ctrl E này ép lại. Và có nhiều người là muốn rằng là cái này nó sẽ phải lượn sóng hay là nó sẽ như thế nào đó thì các bạn có thể ấn vào Ctrl T tùy theo tính chất của các bạn nha. Điều chỉnh rất là đơn giản thôi. Rồi, bước số 2 của các bạn là gì? Tôi sẽ chọn là phím O, Ctrl O. Và lúc này chúng ta hãy chọn cho nó một cái hình bánh pizza. Các bạn có thể chọn một cái hình bánh pizza nha. Và cái bánh pizza này tôi ấn vào Ctrl A, chọn hết, Ctrl C copy. Cái bánh này là đã là file PNG rồi nên là chúng ta sẽ tắt bỏ đi. Tôi ấn vào Ctrl V nha. Cho nên trên tất cả nhé, Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay phải. Lúc này các bạn ấn vào Ctrl T và thu nhỏ lại cho tôi. Thu nhỏ lại tầm bao nhiêu và chúng ta sẽ xoay như thế này. Chúng ta sẽ thu nhỏ như thế này. Chúng ta đặt vào đây. Đấy, chúng ta sẽ ấn vào đây, chúng ta sẽ xoay nha. Đó, đây là cái giá trị mà tôi sẽ làm ở vị trí này. Đó, các bạn nhìn chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì tôi đã đặt một cái bánh bên tay trái của các bạn. Và tất nhiên lúc này thì các bạn sẽ phải dùng một cái thủ pháp như sau. Đó là tôi sẽ chọn và biểu tượng là một cái hình. Và lúc này thì cái hình này thì nó sẽ là liên quan đến cái việc mà làm bóng đổ của đối tượng. Nên là các bạn có thể lựa chọn một cái enip nằm đây rất là dễ dàng. Nhìn chưa? Và lúc này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái phương pháp là bạn sẽ chuột phải chính vào cái đối tượng background dưới này. Nhìn chưa? Background dưới này. Và chúng ta chọn vào Ctrl G. Ctrl G thì nhân bản nên nó sẽ tạo ra miếng hình nha. Nó trùng với cái nền luôn cho các bạn. Và lúc này các bạn chỉ cần chọn cho tôi multi là tự khắc nó sẽ ra thôi. Đó. Đó, các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của chúng ta nó có cảm giác là không gian 3D hơn rất là nhiều. Và tất nhiên là trong cái quy trình này thì các bạn có thể lựa chọn cái phương pháp là tôi sẽ làm mềm đi. Làm mềm bóng và chúng ta làm mềm bằng cách nào. Nhìn nhé. Các bạn có thể chọn vào filter. Các bạn có thể chọn vào blur và chọn vào Gaussian blur. Thì cái bóng nó sẽ nhòe nha. Và tất nhiên tôi cũng không muốn cho nó quá nhòe nên tôi sẽ đặt nha. Ở bước số 2 là gì? Các bạn sẽ chọn là pen và các bạn tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm. Và tôi khoanh qua cái phần đầu ngoài của cái bóng. Để làm gì ạ? Tôi ấn vào Ctrl Enter. Và tất nhiên là dùng công cụ Shift F6 để nguyên tắc của chúng ta là bóng ở bên trong thì gần thì nó rõ. Xa thì mờ, tôi sẽ chọn là 30, 40 gì đấy. Và sau đó thì các bạn ấn xóa đi thì cái phần xa nó sẽ mờ đi. Đó. Thì này thì cái bóng nó sẽ thật hơn, chỗ này xa mờ đi. Đó. Các bạn nhìn chưa? Rồi tiếp theo cái phần nữa là các bạn sẽ làm cho tôi một cái hình ảnh của chúng ta là cái hình ảnh này. Các bạn có thể ấn vào Ctrl G lên một tí nữa. Tại sao phải dùng Ctrl G? Bởi vì khi Ctrl G thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi có hai cái bánh. Và các bạn có thể đặt hai cái bánh cũng là một cách. Nhưng mà trước khi đặt hai cái bánh thì bạn sẽ phải làm cho cái ánh sáng của cái bánh này tốt hơn. Bằng cách tôi sẽ dùng hòa trộn là làm sáng ảnh. Đấy thì cái bánh nó sẽ sáng rồi. Lúc này các bạn sẽ dùng cái công cụ pen và tôi tích vào đây một điểm. Chúng ta sẽ tích vào đây một điểm, chúng ta sẽ tích vào đây một điểm, chúng ta sẽ tích vào đây một điểm và khoanh qua vị trí vùng chọn và Ctrl Enter. Lúc này chúng ta dùng công cụ Shift F6 làm mềm vùng chọn để làm sao chúng ta chọn cái phần bên kia. Để làm sao sáng thì ở gần rồi. Chúng ta ấn vào 40 và xóa đi. Đấy nhá.
Các bạn sẽ ấn vào vị trí của đối tượng của chúng ta là số 8, là chính là cái background này, và chúng ta xóa đi. Được chưa? Đấy, các bạn nhìn đâu? Chúng ta sẽ chọn vào nữa nhé, nhìn này. Chúng ta sẽ chuột phải chính vào cái đối tượng này và chúng ta xóa đi nha. Đấy, thì các bạn sẽ nhìn thấy phần này của chúng ta là trước sau này, trước này, sau. Thì cái phần sáng nó nằm ở đây, phần đậm nó nằm đây để làm cho cái bánh của chúng ta nó tốt hơn như bình thường để chúng ta làm được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong được cái vị trí này thì các bạn sẽ chọn ở background của chúng ta. Chúng ta có thể có rất nhiều sự lựa chọn. Một, các bạn ấn vào Ctrl T cho tôi. Và trong phần Ctrl T như tôi đã nói với bạn là cái phần Warp của chúng ta nó rất hay. Các bạn có thể được quyền là chia cái cột này, nhìn lên chưa? Chúng ta sẽ tích vào đây này. Ví dụ trong trường hợp này bạn tích vào đây một điểm. Thì có phải là cái điểm này các bạn sẽ đẩy lên đây nó sẽ cong như này không ạ? Được chưa? Và tất nhiên bạn sẽ thêm một cái cột nữa là tôi sẽ tích vào đây. Được chưa? Và lúc này các bạn sẽ thấp cái này xuống để bạn bẻ cong cái đường chiều này, đường cong. Được chưa? Thấy chưa? Đấy nhá, nó có rất nhiều những cái phạm trù để cho chúng ta có thể lựa chọn tốt hơn và làm. Thì đấy cũng là một cách, nhưng mà đôi lúc thì chúng ta cũng có thể là cần đường thẳng thì chúng ta sẽ giữ nguyên cái vị trí như này, được chưa? Rồi, bước số 2 của các bạn là tôi sẽ chọn một cái background. Và cái background này thì tôi sẽ chọn một cái phương pháp, đó là tôi sẽ ấn vào Ctrl O. Ở trong phần Ctrl O lúc này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái biểu tượng. Cái này thì các bạn sẽ nhớ biểu tượng là tôi sẽ để Photoshop. Và sau đó thì tôi sẽ chọn đến một cái hình. Và cái hình này nó chính là một cái chất giấy. Và tôi khi thấy là nó khá là cũ thì các bạn có thể làm nha. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy, và sau đó thì là tôi sẽ đưa sang background, tôi không để màu trắng nữa. Ctrl V. Lúc này Ctrl T thì các bạn thu nhỏ lại cái khổ giấy của chúng ta để nó cùng tông với cái thiết kế của chúng ta. Chúng ta đặt rất là cơ bản thôi, nhìn chưa? Đó. Và sau khi đã làm xong này thì các bạn kiểm tra này, tại vì là do là cái chất giấy này nó sẽ là có ngoài thì hơi đậm, bên trong thì hơi sáng, nên các bạn nhìn thấy chưa? Chúng ta rất là dễ dàng khi mà nhận biết được cái thiết kế của chúng ta nó nằm ở đây. Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong được cái vị trí này thì tiếp tục tôi sẽ làm theo một cái cảm giác không gian nữa, thì các bạn có thể làm như sau. Đó là chúng ta sẽ ấn vào Ctrl O. Cái này thì các bạn sẽ chọn đến cho tôi một cái thư viện ảnh, và trong khi thư viện ảnh thì các bạn sẽ chọn ở phần gỗ cho tôi. Trong phần gỗ thì các bạn có một cái phương pháp, đó là cái hình này. Nhìn chưa? Cái gỗ này thì nó đặt như thế nào? Thì các bạn sẽ nhìn thấy là chúng ta sẽ ấn vào Ctrl A, Ctrl A, Ctrl C. Ctrl C là copy, và sang cái file thiết kế của các bạn thì chuột phải thẳng trực tiếp vào đây. Và lúc này thì cái gỗ chúng ta khá là to nên là các bạn sẽ thu nhỏ lại, và bắt đầu là chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T để đặt vào. Lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây tôi sẽ đặt vào vị trí, và cái khung hình của chúng ta nó sẽ đặt như này. Các bạn có thể đặt sang trái hay sang phải. Đấy nhá, các bạn nhìn ra. Đặt vào đây, nếu mà chúng ta đặt như này thì nó sẽ vuốt sang trái, và đặt như này thì nó sẽ hút sang phải. Đấy là tùy theo tính chất, nó cảm giác nó có không gian thiết kế của các bạn. Được chưa? Rồi, lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái vị trí của chúng ta đã khá là ok rồi. Chúng ta sẽ đưa vào đây để cho nó có một cái không gian cảm giác nó có chiều sâu ở trước sau xa gần của chúng ta, bật lên được. Đó, thì đây là cái lộ trình mà đầu tiên tôi sẽ làm cho các bạn xem về cái tiêu chí. Và lúc này thì chúng ta sẽ có một cái thủ pháp, tôi sẽ dạy cho các bạn chiêu tư, là tôi giữ lại cái vị trí. Các bạn sẽ nhận xét là trên cái tấm ảnh gỗ này nó sẽ có những cái khe là màu đậm. Những cái điểm trên cái gỗ đấy là màu trung gian, và phần sáng nhất của cái gỗ là màu trắng. Thì chúng ta muốn là lọc toàn bộ gỗ lên để nổi được cái nền ở phía dưới này thì người ta làm được cái bằng cách nào? Thì các bạn nhìn lại, chuột phải chọn vào Blending Option, cách lọc nhé. Cách lọc đậm nhạt trên một tấm ảnh, chuột phải chọn là Blending Option. Trong cái phần này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái bảng Blend It là cái đây. Chính là phần tượng trưng trên đây. Trên đây là màu sáng của đối tượng của chúng ta. Chúng ta kéo đây thì tự khắc nó sẽ làm sao? Nhìn này, các bạn nhìn nhá, nó sẽ bóc cái phần sáng của cái ảnh của chúng ta ra. Mà bóc phần sáng của chúng ta ra thì có phải nó lộ dưới nền, ra cái nền chất giấy bằng gì bình thường không ạ? Đấy, các bạn nhìn chưa? Ok, và cũng tương tự như vậy, nếu mà phần tối này tôi kéo lên thì tất cả những khe hở của cái mạch gỗ nó sẽ bị biến mất, nó sẽ để như này. Đấy nhá, các bạn nhìn thấy tiêu chí chưa? Và lúc này chúng ta sẽ có một cái phương pháp là tôi sẽ bóc toàn bộ phần sáng ra để tôi nộ chất giấy ra, và chỉ giữ lại chi tiết của những cái trên mặt gỗ thôi, là màu đậm, tượng trưng cho những cái vùng màu đậm như này. Nhìn chưa? Màu sáng thì chính là những cái phần bắt sáng trên gỗ này, tôi sẽ kéo đây.
Khi tôi kéo gỗ đến đây thì bắt đầu trong cái phương diện mà khi mà muốn tách mà nó không bị theo kiểu xước xác như này thì các bạn giữ phím Alt cho tôi để tách cái điểm này ra. Đấy, khi tách ra như này thì nó sẽ chuyển êm đều hơn rất là nhiều cho các bạn. Và lúc này chúng ta đằng sau vẫn có chất giấy, và phần thứ hai là chất sáng của chúng ta rất là rõ ràng. Chúng ta ấn OK. Đó. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này tôi đã có một chất gỗ, và với cái chất gỗ này bạn muốn đậm hay nhạt hay muốn như thế nào đó thì bạn chỉ cần dùng cái phương pháp là opacity of fill như này. Thì cái chất giấy nó cũng sẽ nhẹ nhàng hơn, nó sẽ sáng hơn rất là nhiều so với các bạn. Nhìn chưa? Tôi có một chất giấy nhưng mà này vẽ vẫn có vân gỗ như bình thường. Thì đây là cái cách đầu tiên mà tôi đang dạy cho các bạn về cái cách thức, phương thức làm, từ cách xử lý khung ảnh hay là hình như nào đó, được chưa? Rồi, phần thứ hai nữa là các bạn để ý cho tôi tiếp theo một lần nữa, đó là gì? Chúng ta sẽ bật cái file này lên, và ở đây chúng ta có một cái logo. Và chắc chắn là cái logo này thì các bạn sẽ đưa cho tôi sang cái file thiết kế bằng cách là các bạn có thể đưa thẳng trực tiếp qua file Photoshop. Và chúng ta sẽ đặt vào đây. Ở trong cái phần này thì các bạn nhớ cho tôi là bạn muốn đồ được cái hình này thì ở đây chúng ta mở khóa. Phần thứ hai của các bạn là gì? Các bạn sẽ chọn cho tôi một cái công cụ phím E nhé. Các bạn nhớ nhé, công cụ E của chúng ta nó sẽ có tính năng cực kỳ hay. Tính năng số 1 là tính năng xóa, có nghĩa là xóa được xóa luôn, được chưa? Loại thứ hai của các bạn là xóa theo vùng biên, và loại thứ ba là xóa những đối tượng cùng màu. Thì những cái đối tượng cùng màu thì có phải cái background màu vàng này cùng với nhau không ạ? Đấy, tôi chỉ cần tích phát vào đây phát tự thủng luôn. Và thế là tự khắc tôi đã xóa được cái giá trị của cái background rồi, và cái logo tôi đã thành công. Thì đây là một trong những cái phương pháp mà các bạn có thể lưu giữ lại. Các bạn có thể ghi lại, các bạn lưu giữ lại là cái đây là công cụ E, có tính năng E số 3, có tính năng là xóa những đối tượng cùng màu, và thường thường tôi sẽ áp dụng cho những background là một màu. Nhớ các bạn nhớ nhé, và có độ tương phản với nền là được rồi. Rồi, sau khi đã làm xong thì các bạn ấn vào Ctrl A cho tôi, Ctrl C cho tôi, và lúc này thì sang file thiết kế để chúng ta sẽ làm gì á. Những cái này thì chúng ta không cần dùng nữa thì chúng ta cứ tắt đi thôi nhé. Không để nó nặng file thiết kế của các bạn, được không ạ? Bên này cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ tích vào đây, và bên này thì chúng ta tích vào đây, Ctrl V. Và lúc này Ctrl T xong thì chúng ta sẽ thu nhỏ lại, và chúng ta sẽ kéo vào đây. Chúng ta sẽ kéo vào đây. Chúng ta sẽ kéo vào đây. Đây là một cái pizza nên là tôi sẽ đặt vào vị trí tạm thời đặt như này đã. Logo tôi đã có một cái nền tảng đặt trên đấy rất là nổi rồi. Còn phần còn lại thì tôi sẽ đặt vật chữ nên sẽ được không ạ? Thì trong cái phần chữ của chúng ta đây, trong phần chữ này thì các bạn sẽ nhìn cho tôi là trong phần text. Text của chúng ta chính là text gì? Đây ạ. Text này tên gì? Chúng ta sẽ ấn vào F2 nhé. Các bạn nhìn này. Cái phông chữ mà các bạn tải về, các bạn có thể chuột phải và install, có nghĩa là cài đặt. Cài đặt vào thì nó sẽ vào trong bộ nhớ của các bạn, và trong cái chương trình của các bạn là bạn có thể dùng luôn nhé. Chọn vào đây. Và phần thứ hai nữa là sau khi làm xong thì bạn sẽ phải ấn F2 cho tôi. F2 để làm gì? Copy tên phông, đỡ phải nhớ tên phông tên là gì. Bước 3 là bạn phải bật nội dung của khách hàng lên. Đây, bật nội dung khách hàng lên ạ. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là chúng ta sẽ có một cái là thập cẩm nhá. Pizza thập cẩm, nhìn thấy chưa? Chúng ta chọn vào đây Ctrl C. Ok, và chúng ta sẽ có một cái nền tảng là chúng ta sẽ copy vào trong cái file thiết kế của chúng ta đây. Ok, chúng ta sẽ chọn vào T và chúng ta tích vào đây. Bởi vì trong cái nguyên tắc thì các bạn để ý cho tôi là sau khi tôi làm xong tôi có được cái vị trí số 1, tôi ấn vào Ctrl T và tôi kéo to này. Được chưa? Tiếp theo bạn sẽ copy được cái đoạn thứ hai cho các bạn, đó là ngon và đậm đà, Ctrl C. Sau đó thì sang file thiết kế thì tôi tặng T và tôi sẽ ấn vào Ctrl V đoạn thứ hai. Và lúc này thì hai cái này thì các bạn có thể chọn cho tôi một cái màu đó là T, và tôi chọn một cái màu đó là màu trên màu áo của đối tượng. Và đúng là sau khi làm xong tôi có vị trí 1, vị trí 2. Riêng vị trí số 1 thì các bạn như vừa rồi tôi vừa nói các bạn là các bạn sẽ phải nhớ tên phông là gì, bởi vì tôi sẽ dùng phông chính của cái pizza. Và đây là phông chữ pizza trên Google, các bạn có thể tìm hiểu được cái này luôn. Ctrl C. Để làm theo thương hiệu thì phải phông chữ thương hiệu chứ. Các bạn sẽ tích vào đây và tôi T và tôi sẽ paste vào đây. Được chưa? Và trong quá trình khi làm thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này chúng ta sẽ đi đến một cái phông chữ pizza này, hot pizza này, được chưa? Và ví dụ như là cái này thì nó sẽ có một cái vậy là nhân thập cẩm, được chưa? Đó. Thì các bạn nhớ một điều rằng cho tôi là đây là một cái text, và cái text của chúng ta là đã là phông chữ rồi. Và các bạn có thể chọn cho tôi một cái phương án để cho nó to hơn thì các bạn có thể chọn vào cái Enter và xuống dòng như này.
Và sau khi enter xuống dòng thì các bạn hãy chọn cho tôi cái nền tảng là các bạn tích vào đây và cho phóng to này. Đấy, phóng to như này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình của chúng ta rất là rõ ràng rồi. Và tôi sẽ chọn vào vị trí T. Tôi quét qua cái này đi để cho nó vào giữa cái hình của các bạn. Và sau đó thì tôi sẽ chọn vào đây. Tiếp theo, tôi sẽ tích vào vị trí này. Tại vì khoảng cách nó đang bị xa quá, tôi sẽ giữ phím gì? Giữ phím Alt. Các bạn nhớ nhé, giữ phím Alt và đẩy sang trái. Bạn nào chưa biết cái này thì các bạn có thể dùng cái phương pháp như sau nào. Các bạn có thể ấn vào T và trên cái bảng này thì ấn vào T là phông chữ. Và trên cái bảng này nó sẽ có thuộc tính cho các bạn điều chỉnh. Các bạn nhìn cho tôi này. Đây là điều chỉnh có khoảng cách này. Khoảng cách giữa các ký tự này. Nhìn chưa? Dòng trên và dòng dưới. Lúc này thì tôi sẽ chọn vào T và tôi cũng chọn một cái màu luôn. Theo cái đúng cái màu đậm nhạt của chính cái pizza đó. Và sau đó thì tôi sẽ chọn vào T. Tôi sẽ kéo vào đây và tôi sẽ giữ phím Alt tôi đẩy lên nha. Đó. Đó là chúng ta sẽ chọn vào vị trí nó như thế này. Sau khi đã lựa chọn xong thì tôi sẽ căn vào giữa của nhau và bắt đầu tôi dùng cái phương pháp tôi chọn vào 1, tôi chọn vào 2. Tôi chọn cả hai cái này và tôi ấn vào Ctrl T. Với Ctrl T thì chúng ta giữ dùng phím Ctrl thì các bạn sẽ đẩy xô lệch như này thì tự khắc nó sẽ tạo ra tính chất nó nghiêng cho thiết kế của các bạn. Và các bạn có thể tìm được cái sự cầu nối giữa giá trị số 1 và vị trí số 2 của các bạn. Được chưa? Các bạn có nhìn thấy không ạ? Và lúc này sau khi đã làm xong thì chúng ta sẽ đẩy đối tượng này sang trái sang phải. Thậm chí nó sẽ đi vào thẳng trực tiếp từ cái giá trị từ một cái nét viền chạy xuống như này để nó đi nha. Cũng là một cái cách và tôi sẽ chọn là phóng to làm tí nữa để tôi cầu nối giữa giá trị này và tôi ấn Enter. Cho nên trên tất cả thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái nhân thập cẩm nó sẽ được vào đây và cái pizza này của chúng ta chúng ta sẽ đẩy nuôi lên trên hay như thế nào đó thì các bạn nhớ, các bạn nhìn chưa? Cái chữ pizza này tôi sẽ đẩy lên đây. Được chưa? Rồi, sau đó thì cái chữ logo này tôi sẽ thu nhỏ lại một tẹo, tôi sẽ đặt vào đây chẳng hạn. Cái bánh này thì nó là hơi cao nên là các bạn nhìn đây, số 1 này, số 2 này, số 3 này các bạn có thể thấp xuống một tí cũng được, cũng không vấn đề gì cả. Nhưng sau khi đã làm xong được cái vị trí này tôi đã có được 1, 2, 3 và ảnh của chúng ta nó khá là kỹ rồi. Còn toàn bộ tất cả những tiêu chí còn lại thì chúng ta sẽ đặt vào vị trí khác, được chưa? Lúc này sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ có một cái đường là đường chuyển động từ trái qua phải vào thì quen là các bạn có thể làm một cái biểu tượng pen. Các bạn có thể chọn một cái pen và bạn tích vào đây cho tôi một điểm. Và tiếp theo bạn có thể vẽ một cái đường cong từ đây bên đây cho các bạn. Và sau khi vẽ đường cong xong đây thì các bạn sẽ tích vào đây cho tôi một điểm và chúng ta sẽ bẻ cong tiếp theo một lần nữa. Và cái này thì nó mang tính chất là chúng ta nhắc lại cái đường chuyển động trên thì chúng ta sẽ có một cái chuyển động phần phía dưới thôi. Đó, và chúng ta sẽ kéo vào đây. Thì nên nó có rất nhiều tiêu chí để cho các bạn lựa chọn. Đó, làm kỹ. Ctrl Enter. Lúc này lập ra một layer mới như bình thường. Các bạn nhớ nhé, chúng ta lập ra một layer mới như bình thường và dùng phím Y ngắn tôi sẽ chọn màu. Và lúc này tôi dùng phím Alt Delete thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã có một cái màu chuyển động ngược lại. Được chưa? Và với cái màu chuyển động ngược lại thì tôi cũng có thể tạo ra một cái đường khối cho đối tượng của chúng ta một cách rất là dễ dàng. Chúng ta có thể chọn vào vị trí là như nào, đúng không ạ? Các bạn có thể chọn vào vị trí là Ctrl G. Sau khi Ctrl G xong thì các bạn có thể chọn vào multi cho tôi làm đậm màu. Thì đây dưới nó sẽ đậm. Thì lúc này chúng ta muốn phần sáng ở trên thì chúng ta chỉ cần dùng công cụ M và chúng ta quét qua như này thôi. Được chưa? Và chúng ta dùng công cụ Shift F6 làm mềm vùng chọn. Tôi đặt khoảng 20. Và tôi xóa phần phía trên thì có phải phần trên nó sẽ sáng không? Đậm chuyển vào sáng. Đó, thì đấy là cái giá trị mà để chúng ta làm rất kỹ việc mà chữ của chúng ta như thế nào. Và tất nhiên là sau khi làm xong đây thì các bạn sẽ nhìn thấy này. Cái dấu của chúng ta đang thiếu thì chúng ta có thể dùng cái phương pháp là hình tròn. Chúng ta vẽ vào đây là dấu này. Cái nào thiếu dấu thì chúng ta sẽ làm. Lập ra một layer mới. Dùng phím Y ngắn chỉ thẳng vào đây. Đổ màu. Và chúng ta ấn vào Ctrl T và chúng ta giữ phím Ctrl chúng ta đẩy lên như này. Thập cẩm nhân. Thì bây giờ chúng ta vẽ một cái dấu là P. Chúng ta tích vào đây một điểm. Chúng ta sẽ tích vào đây một điểm. Chúng ta tích vào đây một điểm. Chúng ta tích vào đây một điểm. Chúng ta sẽ tích vào đây một điểm. Chúng ta sẽ tích vào đây một điểm. Chúng ta sẽ tích vào đây một điểm. Chúng ta tích vào đây một điểm. Trong quá trình khi mà các bạn, một là các bạn vẽ bằng tay, hai là các bạn có thể dùng cái phương pháp là lấy một cái dấu của một cái mũ khác, dấu của một cái phông chữ khác và các bạn đưa sang. Nhưng nó cũng khá là tương đồng là được. Các bạn nhớ nhá. Ở đây thì người ta muốn có một cái phương pháp nào đấy tùy các bạn thôi.
Và sau khi làm xong thì chúng ta sẽ lập ra một layer mới và chúng ta đổ màu như bình thường. Không nước ngoài thì thường thường không hỗ trợ dấu nhé. Chúng ta sẽ dùng V và đẩy xuống này. Nhân này, thập này, cẩm này. Và tất nhiên là sau khi mà tôi đã chọn xong thế này thì tôi sẽ chọn một T và tôi lại đánh ra một chữ nữa. Ví dụ A. Chúng ta sẽ chọn vào đây. Nhớ nhé, chúng ta chọn vào vị trí là của đối tượng của chúng ta, nhìn thấy chưa? Các bạn có thể copy một cái dấu từ bên này sang, thử xem nó có sang được không. Đây, ví dụ như này. Và Ctrl T chúng ta sẽ kéo hóng to, được chưa? Ví dụ cái dấu này tôi to tầm này được không ạ? Và lúc này sau khi mà cái dấu đã lấy được rồi thì chúng ta có thể làm một cái thao tác là biến cái chữ của chúng ta trở thành bình thường. Các bạn nhớ nhé, chữ chúng ta bình thường bằng cách như sau. Chuột phải vào chính cái nơi chữ đó và chọn vào Raster Type. Và sau khi chọn vào Raster Type xong thì các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Đó, các bạn nhìn chưa? Rất là đơn giản. Và Ctrl Enter thì chúng ta sẽ xóa cái này đi. Thế là tự khắc chúng ta có một cái dấu. Và cái dấu này thì tôi nghĩ rằng là M tôi sẽ cắt ngang ở vị trí này. Được chưa? Đặt vào đây. Ok. Và lúc này chúng ta đã có dấu và đã được hiểu được bản chất của cái nội dung thông tin rồi. Thì bây giờ chúng ta đã có chữ xong, chúng ta đã có dấu xong. Và tiếp theo chúng ta bây giờ phải làm thêm thao tác gì nữa. Trong cái phần này thì nó có rất là nhiều những cái phạm trù cho các bạn là cái text này của chúng ta nó có thể như này. Hay là chúng ta sẽ đấy, giống như vừa rồi tôi vừa bẻ cong cho các bạn. Hay chữ logo này tôi sẽ đặt vào nuôi sang đây một tí được không ạ? Nào. Phần thứ hai của các bạn là gì? Tôi sẽ có cái 1 và 2 rồi. Tôi sẽ ấn vào Ctrl N. Lúc này thì chúng ta sẽ quay trở lại với cái thuộc tính mà chúng ta đã chuẩn bị. Chuẩn bị nghĩa gì ạ? Để làm ra một cái tính chất nó có tính chất là hiện tại khách hàng bây giờ nó hơi tin một tí thì các bạn có thể lợi dụng những cái file thiết kế như thế này. Tại sao tôi lại lợi dụng như này? Bởi vì là khi mà tôi làm như này thì tôi sẽ dùng cái công cụ phím mo và tôi giữ Shift này, tôi vẽ ra này. Các bạn sẽ luyện lại này, giữ Shift này, vẽ ra. Và các bạn nhớ là đừng buông chuột nhé. Đừng buông chuột, tôi vẫn giữ Shift, tôi vẫn giữ chuột. Sau đó ấn vào phím cách trên bàn phím và dịch chuyển lên trên. Kéo xuống dưới, dịch chuyển lên trên như này. Sau khi làm xong, bạn ấn vào Ctrl X cho tôi, tự khắc làm sao, Ctrl G. Lúc này chúng ta đã có một đối tượng. Và đối tượng này thì các bạn sẽ đưa sang cái file thiết kế của chúng ta thôi. Được chưa? Tôi đã có một cái bàn tay và tôi ấn vào Ctrl T. Ví dụ trong phần này thì các bạn có thể đặt ở vị trí là ở đây có được không? Hay là ở đây có được không? Được chưa? Đây, hình của chúng ta nó có thể như này. Sau khi đã làm xong được cái vị trí này xong thì các bạn có thể ấn vào Ctrl G lên một độ cho có hai hình và chúng ta dùng cái hòa trộn để làm sao cho nó đẹp hơn, nó bóng hơn cho các bạn. Nhìn thấy không? Ok, cũng tương tự như vậy với cái hình số 2. Tôi tắt bỏ cái phần logo đi. Hình 2 cũng tương tự như vậy, tôi sẽ cắt vào vị trí trái tim. Các bạn sẽ chọn vào đây, tôi lại giữ Shift, tôi vẽ vào và giữ nguyên chuột, dùng phím cách đẩy lên trên và xuống dưới để cắt chính xác. Lại Ctrl C, Ctrl C. Can nhớ là phải Ctrl C trên cái nền ảnh của chúng ta nhé, Ctrl C. Sau đó sang file thiết kế thì chúng ta ấn vào Ctrl V. Và cũng tương tự như vậy, tôi lại thu nhỏ lại, tôi đã có một trái tim. Với cái trái tim này chúng ta sẽ phải xếp làm sao để cho nó hài hòa. Các bạn hiểu cái này tôi chưa? Và cái này thì có thể là nhỏ thôi, tôi sẽ đặt trái tim lên phía trên. Được chưa? Và các bạn có thể đặt trái tim sang bên đây, hay bên đây, hay bên đây. Đặt nó rất là nhiều chỗ khác nhau. Ví dụ tôi muốn đặt bên này. Thì cái việc trái tim đấy thì tôi ấn vào Ctrl G một lần nữa, nên là tôi cũng dùng hòa trộn đó là overlay thì màu sẽ đẹp hơn rất là nhiều. Cũng tương tự như vậy. Tôi sẽ cắt mấy cái biểu tượng liên quan đến hình. Ví dụ chúng ta vẽ đây. Giữ phím Shift, sau đó dùng phím bàn tay, giữ phím cách kéo vào đây, Ctrl C. Sau đó thì sang file thiết kế thì tôi lại ấn vào Ctrl V và tôi ấn vào Ctrl T để thu nhỏ lại. Ở trong trường hợp này thì các bạn sẽ đặt cho tôi những cái vị trí là khác nhau. Ví dụ cái này nó có thể đặt vào đây và chúng ta sẽ kéo vào đây. Được chưa? Anh em, nó có rất nhiều những giá trị để cho các bạn làm nhá. Các bạn nhìn chưa? Và với cái hình như này thì bạn đặt nuôi ở trong này cho tôi. Và cái hình này thì các bạn sẽ ấn vào Ctrl G cho tôi một tí nữa. Và lúc này chúng ta sẽ chọn vào thuộc tính là làm sáng ảnh. Hay là chúng ta chọn vào Short Line để cho nó màu sẽ gì nha. Cũng tương tự như vậy thì với cái hình bên tay trái của các bạn, bạn cũng có hình trái tim và ở đây có mặt người. Các bạn sẽ nhìn thấy mặt người thì tôi sẽ cầm và tôi kéo cái này một cái. Tôi sẽ giữ Shift, tôi kéo phím cách lại ấn vào biểu tượng này Ctrl C.
Sau bên file thiết kế thì các bạn hãy ấn vào Ctrl V cho tôi, thì lúc này tôi ấn vào Ctrl T và tôi sẽ thu nhỏ lại. V chúng ta sẽ đẩy vào đây. Được chưa? Và nhớ một điều rằng là với những cái hình thức này, bạn đặt như này hay đặt như này, phải để ý là chúng ta không bị tranh chấp giữa hình chính và phụ của chúng ta. Và sau khi làm xong thì chúng ta ấn vào Ctrl G lên 1 độ và dùng hòa trộn là Overlay. Thì cái hình của chúng ta nó sẽ rất là trong trẻo, cái hình của chúng ta nó sẽ được như thế này. Với những biểu tượng bàn tay thì tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ giữ phím Alt, copy vào đây và tôi sẽ dùng phương pháp là Normal. Tôi ấn vào Ctrl T thu nhỏ lại, được chưa? Và với cái này tôi ấn vào Ctrl G thêm một độ nữa và tôi lại chọn vào hòa trộn làm sáng ảnh. Thì các bạn nhìn thấy những cái biểu tượng chi tiết icon của nó sẽ được như này. Bạn có thể đặt vào với các vị trí khác nhau, đặt ở đâu cũng được, nhưng tóm lại để chúng ta thiết kế cho nó đẹp hơn, được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong được cái vị trí này thì chúng ta đã xong được cái phần thiết kế của chúng ta. Thì bây giờ chúng ta sẽ liên quan đến một việc nữa là chúng ta sẽ phải đưa làm sao những cái hình ảnh, đưa làm sao những cái biểu tượng nó tạo ra những cái cảm giác cho các bạn. Tôi đã đưa ra những cái này rồi. Cái này khả năng tôi sẽ đẩy lên trên một tí, cái này tôi bỏ đi. Tôi sẽ đẩy cái này lên trên một tí như này. Đó. Và sau khi tôi đẩy trên tí này thì tôi ấn vào Ctrl G 1 độ nữa thì tôi sẽ làm cho nó giá trị đó là gì? Overlay. Đó. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái ảnh của tôi đã làm xong và cái ảnh của chúng ta đã tốt rồi. Thì cũng tương tự như vậy thì với cái biểu tượng cái bàn tay, các bạn nhìn thấy chỗ này chưa? Cái bàn tay này, các bạn nhìn chưa? Nếu trong trường hợp mà tôi muốn làm sáng cái ảnh lên thì có được không? Đấy thì các bạn cứ suy nghĩ. Nếu nhìn sắc độ ổn rồi thì chúng ta có thể dừng lại, được chưa? Cái hình ảnh của chúng ta đã tốt rồi. Tiếp theo các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này tôi sẽ mở thêm một cái file nữa, là file này thì thường khi làm về cái pizza thường nó sẽ có rau củ quả bên cạnh. Cái rau củ quả nó làm được cái gì thì các bạn nhìn vào đây cho tôi sẽ phải chuẩn bị một cái file và các bạn có thể lên trên mạng search những cái phần rau củ quả đó để mình làm cho nó dễ hơn nhá. Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ đẩy đối tượng và ví dụ vào đây có được không, hay vào đây được không, hay là vào đây được không, đấy nhá. Trái tim của chúng ta chọn vào vị trí số 1 và chúng ta sẽ kéo sang đây, được chưa? Và tôi sẽ chọn cho nó normal được không? Đấy thì khi normal xong thì bạn có thể đảo ngược lại bằng Ctrl T và chuột phải chọn vào đây horizon, đảo ngược lại. Và sau khi đảo ngược lại thì tôi đặt vào đây được không? Nhỏ thôi. Ctrl T thu nhỏ lại. Và sau khi cần thu nhỏ lại xong thì tôi đã có một cái chấm là nó cắt giao với cái đường hình như này, Ctrl G lên 1 độ. Chúng ta sẽ hòa trộn cho nó giá trị là làm sáng ảnh. Đây là những cái biểu tượng mà chúng ta vừa làm trong thiết kế của chúng ta rồi. Tiếp theo sau khi cái hình này đã xong thì các bạn sẽ tắt bỏ nó đi. Tắt bỏ nó đi. Thì lúc này tôi ấn vào Ctrl O. Cái phần này tôi sẽ có một cái file rất hay cho các bạn, đó là một cái file mà tôi download hoàn toàn ở trên mạng. Và cái file này thì nó sẽ có những cái biểu tượng liên quan đến chiếc lá. Chiếc lá để làm gì ạ? Bởi vì đây là chiếc lá mà người ta hay dành cho cái việc mà rau cải, rau kiếp của các bạn ấy. Các bạn có thể chọn là pen, bạn tích vào đây cho tôi một tí, tích vào đây một tí. Tích vào đây. Và cái file này là file Smart Object nhá, các bạn nhìn thấy chưa? Chúng ta có thể làm sao ạ? Chúng ta sẽ chuột phải và chọn vào Wrap Right Time để biến cái file này trở thành bình thường thôi. Ctrl Enter. Lúc này các bạn sẽ ấn vào biểu tượng là Ctrl X. Ctrl X là cắt nó đi và lúc này sang file thiết kế của các bạn thì các bạn ấn vào Ctrl T cho tôi. Ctrl V. Lúc này sau khi đã có Ctrl V xong thì các bạn sẽ chọn vào Ctrl T và bạn xoay độ này đi cho tôi và kéo vào đây. Đây là một cái hình mà file của chúng ta nó sẽ nằm như này. Được chưa? Tiếp theo thì sau khi đã làm xong thì chúng ta sẽ cầm vào đây và chúng ta ấn vào Ctrl T và chúng ta xoay ngược lại như này. Chúng ta sẽ thu nhỏ lại. Và tất nhiên những cái việc thu nhỏ này thì các bạn sẽ phải điều chỉnh cái sắc độ làm sao cho nó khác biệt đi. Chứ không thể nào lúc nào mà chúng ta cũng nó như thế này được, đúng không ạ? Chúng ta sẽ thu nhỏ lại. Và cái sắc độ là như tôi đã nói với các bạn là các bạn sẽ chọn vào số 7 chẳng hạn để làm sao để cho nó mờ đi. Được chưa? Rồi tiếp theo cái này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một giá trị là nhỏ nữa. Các bạn có thể nhấn Ctrl T và thu nhỏ nữa. Đây là tôi sẽ chia ra khoảng 3-4 cái lá gì đấy, đặt nha. Và trong cái Photoshop nó có một cái lệnh nữa là cái bàn tay. Cái bàn tay này nó sẽ khiến cho các bạn là xê dịch về hình khi bạn kéo nhảy. Các bạn nhìn chưa? Kéo phát ra tự khắc nó sẽ xê dịch đi để nó cảm giác nó bay. Và tôi sẽ nhìn này. Đó. Và các bạn sẽ nhìn thấy nó hơi đậm thì các bạn có thể chọn là cho tôi giá trị là số 5, số 6 để cho nó đậm mà nhẹ hơn. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ chọn vào Ctrl V tiếp theo một lần nữa là Ctrl V. Lúc này thì tôi có một chiếc lá ở phần phía trên và tôi ấn vào Ctrl T và tôi sẽ thu nhỏ này xuống
tôi sẽ đặt một chiếc lá như thế này. Và các bạn có thể chọn vào đây, các bạn thu nhỏ lại, các bạn kéo đây cho tôi. Với cái này cũng tương tự như vậy thì tôi sẽ ấn vào Ctrl T và tôi sẽ xoay cái này xuống dưới đây, đặt xuống dưới không phải phần góc nữa. Cái phần này thì tôi sẽ đặt lui vào trong vị trí của chúng ta là 20, chúng ta sẽ đặt như này. Đấy, các bạn nhìn chưa? Rồi, vậy thì cái này tôi sẽ chọn vào đây. Toàn bộ phần này thì các bạn sẽ nhớ là cái bàn tay của chúng ta nó tùy thuộc vào cái trang càng lớn thì nó sẽ kéo dẹt càng lớn hơn cho các bạn. Các bạn nhớ cho tôi và chúng ta chọn vào 60 như này, Enter thì các bạn vuốt nhé. Phóng to cái đầu bút lên, giữ phím mang. Đây, cái đầu bút này các bạn chỉ kéo đi. Và tất nhiên là trong cái giá trị mà khi kéo như này thì các bạn nhớ là tại vì nó là cái đối tượng mà của chúng ta là đã xa, nên các bạn có thể chọn nó này cho nó mờ đi. Cho nó mờ đi. Được chưa? Đấy, thì đây là những cái giá trị mà để chúng ta có thể làm. Sau đó thì chúng ta sẽ copy cái vị trí này, giữ phím mang, chúng ta đẩy lên đây và xoay cái vị trí này đi. Chưa? Với cái biểu tượng này thì các bạn sẽ chọn cho tôi là giá trị này cũng tương tự như vậy, tôi sẽ chọn vào xước này, kéo nha. Hay là chúng ta sẽ chọn vào đây. Và cái xước của chúng ta thì lúc này các bạn sẽ chọn cho tôi lại thấp xuống một lần nữa, là không phải 70 nữa mà có thể xuống dưới một tí nữa. Rồi các bạn sẽ chọn vào cho tôi một cái nhỏ hơn. Nhỏ hơn thì các bạn có thể chọn vào cho tôi là 20% và Ctrl T nha. Thì đây là những giá trị để chúng ta có thể lựa chọn, và tất nhiên nó bé hơn, xa thì bé, mờ, gần thì phải rõ. Đấy, thì các bạn cứ làm là tuần tự từng chi tiết một. Và lúc này thì những cái giá trị mà các bạn muốn thêm nữa, ví dụ bạn muốn thêm quả ớt hay là cái gì đó thì tất nhiên chúng ta phải ngồi, chúng ta phải tính. Chỗ này chỗ này hơi đậm này. Các bạn nhìn nha, tôi xuống 5 được không? Xuống 4 được không? Xuống 3 được không? Bởi vì là không được tranh chấp hành chính, đấy là nguyên tắc rồi. Nhá. Các bạn làm thì các bạn nhớ cho tôi là khi thiết kế thì phải như vậy. Được chưa? Và tiếp theo nữa là chúng ta sẽ quay trở sang cái này và chúng ta sẽ xem là còn chiếc lá là nữa không. Nhìn chưa? Ở đây nó có vài chiếc lá cho các bạn này. Và lúc này tôi sẽ tích vào đây cho các bạn. Ctrl V. Tôi có một chiếc lá nữa, và cái chiếc lá này thì tôi sẽ xoay ở phía trên. Ok, tôi sẽ chọn. Cái phần trên này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ chọn vào một cái hiệu ứng là có thể chọn vào filter, chọn vào blur và chọn vào Gaussian blur để làm sao cho nó cảm giác nó nhòe hơn. Và lúc này tôi cũng chỉ chọn vào khoảng 50% thôi. Thấy chưa? Các bạn sẽ nhìn thấy là cái miếng bánh của chúng ta đã được bắt đầu thêm vào chi tiết và bắt đầu là uốn nắn rất là kỹ rồi. Rồi tiếp theo nữa thì bây giờ chúng ta sẽ làm một cái phương pháp nữa là cái đường viền này của chúng ta cần phải chi tiết thêm một độ nữa. Tôi sẽ chọn vào pen, làm kỹ, tích vào đây một điểm và chúng ta sẽ cầm lại điểm này, tôi sẽ kéo vào đây. Trong nguyên tắc khi kéo thì các bạn sẽ kéo xuống đây cho tôi, kéo xuống đây, kéo xuống đây. Và sau khi làm xong thì tôi sẽ khoanh qua cái giá trị này và tôi ấn vào Ctrl Enter. Sau khi vào Ctrl Enter, như các bạn nhớ nhé, chúng ta sẽ giữ phím Ctrl và chúng ta bẻ vào đây để làm sao đưa cái đường chuyển động của chúng ta tốt nhất. Chúng ta giữ phím Ctrl và chúng ta bẻ vào đây. Nhớ nha, chúng ta giữ phím Ctrl để chúng ta kéo vào đây. Được chưa? Ctrl Enter. Sau khi làm xong, bạn hãy chọn vào V và chuột phải thẳng trực tiếp cái layer dưới cùng. Nhé, layer dưới cùng này. Và Ctrl G. Với Ctrl G này thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi kéo ra cho các bạn, tôi đã tạo ra cái miếng này thì các bạn chỉ cần dùng hòa trộn cho tôi thử xem là làm sáng ảnh như này. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái đường chuyển động của chúng ta bắt đầu nó có khối. Nhìn chưa? Đấy, tạo ra khối rất là dễ dàng. Tiếp theo phần thứ hai của các bạn là gì? Tôi sẽ chọn vào cái khối bên này có được không? Tôi sẽ chọn vào pen. Chúng ta sẽ chọn vào pen. Và cái bên này thì tôi sẽ đẩy thêm một vài cái vị trí nữa là giữ phím Alt, tôi sẽ cầm vào đây tôi kéo như này có được không? Ok. Nào tôi sẽ chọn vào đây. Tôi cũng tương tự như vậy, tôi chọn vào số 5. Số 5 và tôi lại pen. Tôi tích vào đây một điểm. Tôi bẻ cong xuống đây một điểm. Và trong nguyên tắc khi như tôi đã nói cho các bạn biết là khi kéo xong thì chúng ta sẽ phải làm sao? Ctrl Enter. Sau đó ấn vào Ctrl G và Ctrl G để kéo ra cho mọi người xem. Nhìn thấy chưa? Tôi cắt từng miếng này. Và cái này thì tôi sẽ dùng cái giá trị hòa trộn làm sáng ảnh thì cái hình của tôi nó sẽ được như này. Đấy, có nghĩa là mình sẽ làm rất là có chiều sâu trong thiết kế. Tiếp theo thì các bạn sẽ nhìn thấy là trong cái phần nhân tập cổng của chúng ta nó có rất là nhiều cách để xử lý cái phần con chữ hay như thế nào đó. Tổng quan là các bạn nhìn thấy chưa? Tôi đã làm xong khá là kỹ rồi. Bây giờ thì tôi sẽ làm vậy thì có thể thêm một vài cái quả cà chua, là quả ớt hay gì đó được không? Thì đấy là việc mà chúng ta sẽ phải thêm thắt vào.
để làm sao cho nó hợp lý hơn và nó tốt hơn cho các bạn nhé. Và lúc này thì chúng ta sẽ đi đến một vài cái tiêu chí nào, ví dụ có thể cho một vài cái ánh sáng nó chiếu vào đây được không? Thì đây các bạn nhìn nhé. Lúc này tôi sẽ chọn một cái ánh sáng đó là màu xanh hoặc là màu vàng. Các bạn sẽ nhìn này, tôi sẽ vẽ một cái vùng tròn như này. Các bạn có thể dùng hình tròn cũng được. Sau khi làm xong thì tôi sẽ dùng công cụ Shift F6. Shift F6 là làm mềm nhé. Các bạn nhớ nhé, cho tôi là Shift F6 là làm mềm vùng chọn sau khi vẽ và tôi đặt 20. Lúc này các bạn hãy chọn cho tôi một cái nền màu cam. Tôi đổ màu. Lập ra một layer mới và tôi đổ màu cho các bạn. Tôi sẽ chọn một cái nền màu cam. Đổ màu. Identity. Sau khi Identity xong thì các bạn sẽ ấn vào Ctrl gì. Tôi lại tiếp tục tôi lại phóng to cho các bạn. Được chưa? Cho lên trên tất cả nhé. Với cái điểm này tôi sẽ ấn vào Ctrl G lên một độ và tôi sẽ lại chọn vào hòa trộn làm sáng ảnh. Và tôi lại ấn vào Ctrl T và tôi lại thu nhỏ lại vào trong. Thì bên ngoài cam, bên trong là vàng, bởi vì sáng hơn. Tôi lại ấn vào Ctrl G lên một độ nữa, sáng hơn. Tôi lại ấn vào Ctrl T, tôi lại thu nhỏ vào trong một lần nữa. Được chưa? Và tiếp theo nữa thì sau khi mà bạn thu nhỏ xong thì bạn lại tiếp tục lại ấn vào Ctrl G thêm một lần nữa và lại Ctrl T và lại giữ phím Alt lại thu nhỏ bên trong nữa. Và cái cuối cùng của các bạn thì các bạn sẽ nhìn vào đây cho tôi. Đó là gì? Chúng ta sẽ chọn vào vị trí. Đây, vị trí này chúng ta sẽ có 1, 2, 3, 4, 5 này. Các bạn sẽ dùng một cái hình tròn nhỏ cuối cùng và bạn sẽ tích vào đây cho tôi. Và tất nhiên là dùng Shift F6 để làm mềm vùng chọn thì tôi sẽ chọn là 5. Và tôi sẽ chọn một cái màu sáng nhất. Được chưa? Cái này là phần theo kiểu như là sau khi đã làm xong chúng ta sẽ ép toàn bộ tất cả lại với nhau bằng Ctrl E. Thì đây chính là cái hình mà cuối cùng của chúng ta vừa làm. Về Ctrl D. Được chưa? Lúc này các bạn dùng T và các bạn kéo bẹt xuống cho tôi. Giữ Shift kéo bẹt xuống. Đó, các bạn sẽ nhìn thấy cái ánh sáng tôi và lúc này tôi sẽ giữ Shift tôi kéo sáng sang bên này. Tôi sẽ kéo sáng sang bên này. Được chưa? Đó, thì đây là cái hình mà chúng ta lựa chọn này. Tôi sẽ làm được cái hình như này. Với cái hình như này thì nó chả có gì kinh khủng cả. Nhưng khi mà làm thì mình sẽ xác định là nó có hay không. Và nó có một cái hiệu ứng là nó biến cái hình tròn để chạy xung quanh của cái này có được không. Nhìn này. Ở đây là nguyên tắc là chúng ta làm ánh sáng nhé, màu cam và tôi ép lại thành một rồi. Tôi sẽ đặt vào chính giữa đối tượng. Và lúc này tôi sẽ chọn vào Effect. Tôi sẽ chọn vào biểu tượng là Distort và tôi sẽ chọn vào biểu tượng là làm cho đối tượng có thể biến thành hình tròn bẻ cong đối tượng đấy. Bạn tích vào đây cho tôi một tí. Và lúc này sau khi tích xong thì các bạn sẽ thu nhỏ lại cái hình đấy. Cái hình này, các bạn nhìn cái hình này của tôi chưa? Và lúc này sau khi ấn OK thì cái hình này tôi đã được xong. Tôi sẽ cầm đối tượng tôi sẽ thu nhỏ lại bằng Ctrl T. Thu nhỏ lại nhé. Đó, và các bạn có thể xoay nhẹ được không ạ? Đấy, các bạn có nhìn thấy đường chuyển động của chúng ta nó sẽ rất là đây. Chúng ta có thể phóng to ra như thế này, chúng ta có thể đặt như này. Được chưa? Và tất nhiên là sau khi ấn Enter xong thì các bạn sẽ có một cái đường vòng, và cái đường vòng này nó muốn phát sáng được ra thì bắt buộc nó phải dùng một chiêu thức rất là quan trọng trong cái vấn đề về hiệu ứng. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn cho bạn là nâng cao lên một tí, bởi vì là chuột phải chúng ta sẽ chọn vào thuộc tính là Blending Option. Trong phần Blending Option thì bạn sẽ bỏ phần Transparency Shape Layer này đi. Và nếu bạn nào học về qua hòa trộn của tôi thì tôi đã biết được cái giá trị đó là Color Dot. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái ánh sáng nó sẽ như thế này. Nó sẽ tạo ra một cái vệt sáng cho các bạn. Ví dụ ấn OK nhé, các bạn nhìn này. Hay cầm kéo nhìn thấy chưa? Và sau khi đã làm xong thì tôi giữ phím Alt tôi copy như này ra. Và tất nhiên là bạn có thể cho nó to ra. Em có thể cho nó to ra như này. Để chúng ta có thể vẽ là một cái đường nó chuyển động có thể là như thế này. Hoặc là em có thể cho nó thu nhỏ lại tùy theo tính chất là để mà mình làm thôi. Ví dụ như trong trường này tôi sẽ phóng thu nhỏ như này đúng không ạ? Để nha, giữ phím Ctrl và chúng ta đẩy vào trong nhé. Và lúc này sau khi đã xong thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi giảm cái fill đi thì nó sẽ có giá trị cho các bạn.
Nhìn chưa? Nó phát sáng cho các bạn. Và tiếp theo nữa thì tôi sẽ giữ phím Alt, tôi sẽ copy đây và tôi sẽ xoay. Các bạn có thể xoay ngược lại và vị trí này đặt như này. Đấy. Có nghĩa là mình đang làm một cái hiệu ứng để nhấn mạnh cái bánh của chúng ta. Còn nếu mà các bạn cảm giác mà nó không được ưng ý lắm thì mọi người có thể bỏ qua cho nó cái vị trí đấy, được, không vấn đề gì cả. Anh nhé, tôi sẽ đặt cho nó một vài cái hiệu ứng nhỏ nhỏ như này để ánh sáng nó chiếu vào, được chưa? Rồi, tiếp theo, sau khi đã làm xong thì bây giờ tôi thấy là cái chỗ này nó lại không được thích lắm, bởi vì tôi muốn rằng là cái hình của chúng ta, cái background này nó phải đơn giản thôi, nên là tôi có thể dùng cái hình tròn, tôi quét qua chỗ này và tôi được quyền xóa, được không ạ? Đen này té, tôi kéo ở đây tôi xóa như này được không ạ? Đôi lúc cái việc mà của chúng ta thiết kế thì chúng ta có thể làm những cái vị trí nó cũng không nhất thiết phải như thế này, nhìn chưa? Đấy, chúng ta có thể xóa, cảm giác những cái nền của chúng ta nó sẽ khác biệt đi, nó sẽ tốt hơn, hay là sẽ đặt như này, nhìn thấy chưa? Đó. Rồi, Ctrl D. Các bạn sẽ ấn vào Ctrl D cho tôi là dứt lệnh. Với cái này thì các bạn nhớ hôm trước thì chúng ta cũng dùng một lệnh là Ctrl O, và chúng ta có dùng một cái hiệu ứng cho các bạn, đó là cái phần thư viện ảnh. Trong phần thư viện ảnh của tôi thì tôi đã có một cái background cho các bạn. Đây, tôi sẽ chọn vào thư viện ảnh rồi có một cái background. Trong cái background tôi sẽ có phần texture rồi. Và cái phần này thì tôi đã gửi cho các bạn, đó là về cái phần điểm. Tôi ấn vào Ctrl A, Ctrl C và sau đó thì sang file thiết kế thì Ctrl V. Các bạn nhớ chưa? Với cái này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi cho lên trên tất cả và tôi sẽ thực hiện thao tác là biểu tượng là Ctrl T và nó thu nhỏ lại. Nguyên tắc thứ hai là gì ạ? Sau khi thu nhỏ lại xong thì bạn sẽ phải làm cho tôi một cái hiệu ứng, đó là hiệu ứng xuyên sáng như thế này. Với cái màu xanh này thì các bạn có thể làm được không? Các bạn có thể ấn vào Ctrl T và tôi bẻ cong bằng Warp. Và sau khi Warp xong thì tôi có một cái hiệu ứng là bẻ cong như thế này, được không ạ? Đó. Và sau khi đã có cái bẻ cong này tôi ấn Enter nha các bạn, xong nhé. Nhìn thấy chưa? Và lúc này tôi mới thực hiện thao tác là tôi ấn vào Ctrl T và tôi xoay theo cái chiều của tôi. Và nhớ là xoay theo thì cũng phải làm sao hả? Nó xoay theo như này được không ạ? Và cái này bóp bẹt xuống được không ạ? Nhé các bạn nhìn này, bóp bẹt như này. Đó, để nó cong theo cái đường này. Bóp bẹt xuống tí nữa được không ạ? Đó, thì nó sẽ cong theo cái đường này cho bạn. Giữ Shift kéo luôn ra một tí nữa thì đặt vào đây. Đấy, mọi người sẽ nhìn thấy là cái hình của chúng ta nó sẽ được như này. Và tôi giữ Shift tôi kéo cong như này nữa. Kéo cong một tí nữa. Đấy, đặt chính xác vào đây. Mọi người nhìn thấy chưa? Ok. Thì đấy là cũng là một trong những cái tiêu chí mà để chúng ta có thể nhấn nhé cho cái hình của chúng ta nó sẽ đẹp hơn, nó sẽ tốt hơn cho các bạn, và tôi sẽ có được hình này rồi. Rồi, sau khi đã có được hình này xong thì giữ phím Alt và chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta với cái hình này sau khi xong nhé, các bạn hãy giảm cái phi này xuống, bởi vì số lượng mà nó cần bắt sáng quá lớn không, hay là phải bắt sáng như này. Tùy theo tính chất. Giữ phím Alt tôi lại copy này này, Ctrl T. Và xoay dọc như này để làm gì? Để đặt vào cái miếng màu đỏ có được không? Được chưa? Còn nếu không thì bạn có thể làm lại từ đầu Ctrl V như này và thực hiện thao tác này cũng tương tự như vậy. Tôi lại hòa trộn. Tôi lại ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ lại. Với biểu tượng này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ phải xoay ra biểu tượng. Xoay ra như này. Và sau khi tôi chọn vào Warp như này thì tự khắc cái Warp của tôi nó sẽ có cái biểu tượng cho các bạn. Ví dụ tôi tích vào đây. Nhìn chưa? Và nếu tôi sẽ đặt vào đúng vị trí. Tôi sẽ là dùng cái phương pháp Tuấn rồi. Ctrl T. Thu nhỏ lại. Giữ Shift các bạn sẽ kéo đây để cho nó thu nhỏ lại và nó vòng theo chiều của đường cong của chúng ta. Được chưa? Có rất nhiều kiểu để lựa chọn nhé các bạn nhớ nhé. Ok. Và giống như tôi vừa nói cho các bạn biết là sau khi làm xong thì các bạn có thể lựa chọn từ đây đến đây. Ok, chúng ta sẽ làm sao chỗ này là giảm độ đi. Có thể dùng cái color dot được không? Nhìn cái color này nó phát sáng nha. Và chúng ta sẽ giảm, hoặc là dùng cái phương pháp nào hòa trộn vừa rồi. Chúng ta giảm cái pin đi để nó bớt đi. Được chưa? Rồi, cũng tương tự như vậy với những cái biểu tượng như thế này, các bạn có thể dùng cái phương pháp tiếp theo nữa để bạn có thể làm cho tôi bằng cách vào vùng chọn. Hoặc là các bạn có thể đồ một cái pen để nối lại cái phần này để tạo ra một cái cảm giác cho các bạn. Ví dụ từ đây đến đây, tôi đồ. Ok, từ đây đến đây tôi đồ. Bởi vì tôi sẽ tạo ra sự sắc độ trong chỗ này đấy. Đây, chúng ta sẽ nối lên đây để nó tạo ra sắc độ. Sang bên này tôi sẽ kéo đến đây, nối thành sắc độ. Tôi sẽ nối lên đây là kéo là thành sắc độ. Kéo đến đây là sắc độ. Đấy nhá.
Rồi tiếp theo cái này sẽ nối đến đây là sắc độ. Đẩy luôn lên đây và chúng ta sẽ nhớ này, chúng ta sẽ đảo. Đấy. Sau khi đã làm xong tất cả những tiêu chí này thì các bạn sẽ ấn vào Ctrl Enter cho tôi. Và lúc này chúng ta dùng công cụ V và chuột phải thẳng trực tiếp vào cái này 7 nhìn chưa? Chúng ta ấn vào Ctrl G. Trong phần Ctrl G thì các bạn có hai sự lựa chọn là nếu tôi làm giá trị là multi thì các bạn sẽ nhìn thấy chỗ này nó sẽ đập lại. Cảm giác nó sẽ chắc khỏe hơn cái phần thiết kế của các bạn. Các bạn nhìn chưa? Ok, phần thứ hai nữa là của các bạn là gì? Các bạn sẽ làm cho tôi một cái thao tác nữa là trong cái phần text của chúng ta nó có phần địa chỉ này, chỉ có này, thấy chưa? Các bạn có thể ấn vào Ctrl C. Sau đó thì các bạn sẽ chọn cho tôi một giá trị về cái Photoshop. Sau đó thì các bạn sẽ chọn vào T cho tôi và lúc này thì tôi sẽ ấn vào Ctrl V. Tôi đã có một cái text ở địa chỉ. Ở trong cái phần text địa chỉ này thì các bạn có hai sự lựa chọn là các bạn có thể dùng cầm một cái miếng màu đỏ. Ví dụ chúng ta sẽ dùng một cái miếng màu đỏ, tôi vẽ vào đây đến đây. Ở trong cái phần miếng màu đỏ thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ lập ra một layer mới và đổ màu nhé. Đổ màu như bình thường này. Và cái này thì tôi sẽ cho lên trên tất cả. Sau khi đã chọn lên trên tất cả xong thì các bạn sẽ nhớ là từ cái phần text này tôi sẽ để có thể là đặt lên trên trực tiếp từ vị trí này đến đây. Nhưng cái này nó phải khum theo cái đường mà chúng ta mong muốn như này thì chúng ta làm một cái nào. Thì các bạn nhớ là trong cái phần ảnh của chúng ta đây, cái ảnh của này của chúng ta là chui vào trong cái khung của hình tròn. Các bạn sẽ phải nhớ lại một cái lệnh cho tôi, đó là giữ phím Ctrl và tích thẳng vào cái ảnh thu nhỏ. Nhìn thấy cái ảnh thu nhỏ chưa? Chúng ta sẽ chuột phải vào vị trí của cái miếng màu đỏ này, nhìn chưa? Bây giờ thì chúng ta sẽ đảo ngược này. Ví dụ chúng ta ấn xóa này, các bạn chỉ nhìn nhá, thì nó xóa bên trong. Nhưng khi chúng ta ấn vào Ctrl Shift Y ngắn thì lại đảo ngược ra bên ngoài thì bạn xóa như này. Thì lúc này bạn có miếng màu đỏ nó đúng trùng khớp với cái hình của các bạn phía trên. Nhìn nhá. Và lúc này để muốn đặt được một cái vị trí màu trắng này vào ở đây thì người ta làm một cách nào để cho nó không bị quá là nhiều khung quá. Thì các bạn nhìn đây, đây là một cách xử lý đó. Tôi sẽ dùng cái công cụ M và tôi quét vào phần phía trên. Lúc này tôi dùng công cụ Shift F6. Và lúc này chúng ta sẽ chọn là 10. Nhớ nhá, 10 nhá. Tôi sẽ ấn xóa đi này. Thì các bạn sẽ nhìn thấy nó sẽ nhìn nha. Hoặc các bạn dùng Shift F6 và tôi sẽ chọn không phải chọn là 10 nữa mà sẽ chọn là 40. Lớn hơn. Và như này thì số xóa nha. Đó. Thì các bạn nhìn thấy chỗ dưới của chúng ta đã đỏ và nó cảm giác nó đi ăn hình vào trong các bạn. Tôi sẽ chuột phải chọn vào text của chúng ta đặt vào thẳng trực tiếp từ đây đến đây. Text của chúng ta đang dùng cái phông chữ là UTM. Tôi sẽ chọn vào UTM Evo. Chúng ta chọn vào UTM Evo. Và sau khi đã có UTM Evo xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái phông chữ nó có thể là nét cho nó đậm lên. Và cũng có thể là chúng ta sẽ để theo cảm giác là một dòng có được không? 1, 2, 3, 4, 5. Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây. Người ta có rất nhiều cách để nhé. Một là bạn để lên đây, hai là để đây. Thì tôi nghĩ rằng là tôi sẽ để đây nhé. Được chưa? Và lúc này sau khi đã làm xong tổng quan toàn bộ tất cả đối tượng đó thì bạn có thể nhấn nhá cho cái phần phông chữ của các bạn làm sao cho nó hợp lý. Có rất nhiều cách nhấn cho các bạn. Lúc này tôi sẽ dạy cho bạn một vài tiêu chí. Ví dụ đây là phông chữ. Tôi lập ra một layer mới bằng cách là tôi quay trở lại vùng chọn nhé. Các bạn giữ phím Ctrl tôi tích vào đây. Nhìn chưa? Và sau khi mà chúng ta có vùng chọn rồi thì chúng ta cứ lập ra một layer mới và tôi sẽ đổ cho nó một cái màu. Đổ cho nó một cái màu bằng lệnh là Alt Delete. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái vùng chọn này của tôi như này đúng không ạ? Đấy, đổ màu thôi. Đây rồi, được chưa? Này, các bạn nhìn này, tôi kéo lại cho các bạn xem. Nhìn chưa? Rồi, sau khi đã có xong thì bạn này giữ phím Ctrl, bạn quay trở lại vùng chọn cho tôi. Lúc này chúng ta dùng công cụ M và chúng ta dịch chuyển sang phải, xuống dưới. Có nghĩa là nếu mà tôi xóa như này thì xóa bên trong thì nó chỉ còn lại mỗi cái viền phía trên này cho các bạn nhìn này. Đây là chính là cái phần viền này, được chưa? Đấy, xóa xong rồi bây giờ nhiệm vụ của chúng ta là gì? Hòa trộn làm sáng ảnh thì tự khắc nó sẽ tạo ra cái chữ của chúng ta có khối. Hai là các bạn có thể chọn vào multi làm đậm màu, nhìn thấy chưa? Chữ của chúng ta cũng có khối luôn. Nhìn chưa? Và chữ muốn có khối nhiều thì các bạn ấn vào Ctrl G là thứ hai, các bạn sẽ nhìn thấy là chữ của chúng ta cảm giác là in hẳn vào trong. Đấy nhá, nó có rất nhiều những cái hiệu ứng để cho các bạn lựa chọn và các tiêu chí để chúng ta có thể thiết kế được một cái sản phẩm về pizza chúng ta mong muốn. Và logo thì tôi sẽ đặt vị trí này lên một tí nữa, được chưa? Đó, và tiếp theo nữa là cái vị trí này thì các bạn nhìn này, ở đây nó đang thiếu một cái đoạn mà chuyển độ cho các bạn thì các bạn có thể chọn là pen, bạn tích vào đây một độ cho tôi. Tích vào đây một độ cho tôi.
Đấy, mình làm mình cứ ngắm xong rồi thấy đẹp rồi thì chúng ta sẽ phải là điều chỉnh. Và cái này ngắm nhiều quá thì mình làm nhiều cái đẹp quá thì lần sau mình làm nó rất là chuẩn luôn, không cần phải suy nghĩ nhiều đâu ạ. Bởi vì là lúc này chúng ta đã thành bản năng rồi. Và Ctrl Enter. Và sau khi Ctrl Enter xong thì bạn chỉ cần chuột phải chọn vào chính cái layer dưới này, Ctrl G cho tôi một độ này. Cái này các bạn chỉ cần chọn cho tôi giá trị nào hòa trộn làm sáng ảnh thôi thì cái hình của chúng ta nó sẽ được như các bạn có nhìn thấy không? Nó sẽ chi tiết và trang trí cho cái hình thiết kế. Giữ phím Alt các bạn có thể trang trí thành hình số 2 nhưng hình số 2 tôi để 50. Giữ phím Alt chọn vào số 3 nữa, các bạn sẽ dịch chuyển vào trong. Và cái này thì các bạn sẽ chọn vào cho tôi 30. Đấy, các bạn nhìn nhá, một cái hình trang trí của chúng ta cực kỳ sâu sắc. Và tiếp theo nữa thì chúng ta nhấn lại cái bài khung của hôm trước của chúng ta một tí nữa, đó là cái khung hình của chúng ta. Lại chuột phải chúng ta chọn vào đây, nhìn chưa? Chúng ta giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn cho đối tượng. Quay trở lại vùng chọn cho đối tượng để làm gì ạ? Để chúng ta lập ra một layer mới phía trên. Một layer mới phía trên để làm gì ạ? Chúng ta sẽ đổ một cái màu, đó là có thể là màu xanh. Sau khi đã có màu xanh xong thì như các bạn biết rồi là chúng ta dùng công cụ M chuột phải chọn vào Transform Selection là làm nhỏ cái vùng chọn đi. Bạn giữ phím Alt cho tôi. Được chưa? Sau khi làm xong chúng ta dùng Shift F6 làm về vùng chọn và tôi đặt khoảng 40. Và lúc này tôi xóa đi thì có phải là nó sẽ có một tí xanh cho các bạn không ạ? Lúc này sau khi đã có một tí xanh xong thì các bạn hãy chọn cho tôi đó là gì? Short line. Short line là làm là multi đấy. Multi là ám màu nhẹ đấy. Được chưa? Mọi người có rất nhiều tiêu chí để chúng ta có thể lựa chọn cái này. Hoặc là các bạn có thể chọn vào color thì nó sẽ sáng. Đây này, nhìn chưa? Đây chúng ta sẽ đi một vòng. Ví dụ overlay, color dark, multi làm đậm màu, nhìn chưa? Thì đây trong trường hợp này thì các bạn có thể chọn vào multi và bạn có thể xóa bên trái đi cho tôi một tí nữa. Đây xóa cái phần dưới này đi để cho nó sáng đi cho các bạn, nhìn chưa? M. Tôi quét vào phần dưới và tôi lại dùng Shift F6 và tôi sẽ đặt cho khoảng 60 100. Và lúc này các bạn xóa đi thì cái phần phía dưới nó sẽ sáng và bên trên nó sẽ hơi ám xanh một tẹo, nhìn thấy chưa? Tiếp theo nữa thì bạn có thể ấn vào Ctrl G lần thứ hai thì cái phần này nó sẽ đậm lên, nhìn thấy đậm chưa? Nhưng mà tôi muốn đậm chỗ này được rồi nhưng mà bên này không đậm nữa thì tôi lại dùng này, nhìn thấy miếng này, nhìn miếng dương này. Tôi sẽ dùng công cụ M, tôi lại quét qua bên trái. Lại dùng Shift F6 thêm một lần nữa. Và tôi đặt 100 và lúc này tôi xóa bên trái đi. Để nhìn chưa? Thì có phải miếng phải nó sẽ tự đậm như này, nó sẽ tự tạo ra cái khung cho các bạn không ạ? Lúc này các bạn sẽ thấy là chúng ta đã kéo màu xong rồi thì chúng ta sẽ ấn vào số, nhớ nhé, 50 này, nhạt lên một độ này hay 60 một độ này. Đấy, nhìn nó phải hài hòa. Sau khi nhìn hài hòa xong thì cái phiên bản thiết kế của các bạn đã hoàn thành. Lúc này tôi đã làm xong một cái phiên bản liên quan đến pizza với một cái nội dung của khách hàng và chúng ta có một vài cái hiệu ứng cần phải nhớ lại, đó là gì? Chúng ta dùng hòa trộn này, lọc màu này, chúng ta vơn khối này, đó. Thì đây chính là phương án cuối cùng mà khi mà chúng ta làm một sản phẩm thực tế và cái này có thể lưu lại để nó trở thành hồ sơ xin việc cho các bạn. Bye bye và hẹn gặp lại các bạn cho những video cho clip lần sau và chúng ta sẽ luyện kỹ hơn. Sau khi mà các bạn đã đi được qua bài 1, bài 2, bài 3, bài 4, bài 5 thì chúng ta sẽ có những sản phẩm thực tế như thế này. Bye bye, hẹn gặp lại các bạn nhé.